Xin chào cô giáo và tất cả các bạn. Hôm nay em xin thay mặt nhóm trình bày phần tìm hiểu của nhóm với đề tài dịch vụ tích hợp SQL Server SSIS. Giáo viên hướng dẫn Đào Phương Anh. Các thành viên trong nhóm: Trần Thị Kim Hồng, Trương Thị Giang, Nguyễn Thị Hanh, Nguyễn Thị Hương Trà, Vương Thị Linh. Đề tài của nhóm: đề tài 1, dịch vụ tích hợp SQL Server SSIS. Hệ quản trị SQL Server không chỉ cung cấp các công cụ cho phép lưu trữ và quản trị dữ liệu, nó còn bao gồm các dịch vụ xử lý dữ liệu, đặc biệt là dịch vụ tích hợp dữ liệu. Dịch vụ tích hợp cung cấp giải pháp tích hợp cho dữ liệu từ nhiều nguồn dữ liệu khác nhau. Với vai trò là một người phụ trách công nghệ thông tin, bạn hãy tìm hiểu một số ứng dụng cần sử dụng kỹ thuật SSIS và trình bày cách sử dụng kỹ thuật để triển khai cài đặt hệ thống cụ thể. SSIS là viết tắt của SQL Server Integration Service, một trong các thành phần chính của Microsoft SQL Server Enterprise Edition. Tiền thân của SSIS là DTS, Data Transformation Service. SSIS được tung ra trong phiên bản SQL Server 2.05. Microsoft cho biết dịch vụ tích hợp SQL Server SSIS là một nền tảng cho việc xây dựng các giải pháp tích hợp dữ liệu hiệu suất cao, kể cả khai thác, chuyển đổi và tải ETL gói kho dữ liệu. Một cách đơn giản để nghĩ về SSIS, đó là giải pháp tự động di chuyển dữ liệu. SSIS cung cấp một cách để xây dựng các gói tạo thành các nhiệm vụ mà có thể di chuyển xung quanh từ nơi này đến nơi khác và thay đổi nó trên đường di chuyển. Có thiết kế hình ảnh được lưu trữ trong Business Intelligence Development Studio để giúp ta có thể xây dựng những gói này cũng như một API cho lập trình đối tượng SSIS từ các ứng dụng khác. Trong phần này, bạn sẽ lại thấy làm thế nào để xây dựng và sử dụng các gói SSIS. Đầu tiên, chúng ta sẽ xem xét một khía cạnh đơn giản của SSIS, các máy chủ SQL nhập khẩu WinZap. Mặc dù SSIS gần như vô hạn tùy biến, Microsoft đã đưa ra một tập sĩ đơn giản để xử lý nhiệm vụ ETL phổ biến nhất: nhập dữ liệu xuất khẩu từ một cơ sở dữ liệu SQL Server, nhập khẩu và export wizard, bảo vệ bạn khỏi sự phức tạp của SSIS, trong khi cho phép bạn di chuyển dữ liệu giữa bất kỳ các nguồn dữ liệu như cơ sở dữ liệu SQL Server, các tập tin phẳng, cơ sở dữ liệu Microsoft Access, bảng tính Microsoft Excel, các nhà cung cấp OLEDB khác. Bạn có thể khởi động nhập khẩu và hướng dẫn xuất khẩu từ mục nhiệm vụ trên menu chuột phải của bất kỳ cơ sở dữ liệu trong cửa sổ Object Explorer trong SQL Server Management Studio. Tóm tắt nội dung: The Import and Export Wizard nhập xuất theo tiến trình hướng dẫn của SQL Server. Creating a Package tạo ra một gói cài đặt. Working with Connection Management làm việc quản lý với các kết nối. Building Data Flow dữ liệu xây dựng các dòng. Creating Event Handler tạo handler tổ chức sự kiện. Checking and Running Package lưu và chạy gói. The Import and Export Wizard nhập xuất theo tiến trình hướng dẫn của SQL Server. Nhập xuất theo tiến trình hướng dẫn SQL Server dễ sử dụng, nhưng chỉ với một phần nhỏ các chức năng của SSIS. Để thực sự đánh giá cao đầy đủ sức mạnh của SSIS, cần kết nối với các nguồn dữ liệu như SQL Server Database, Flash File, Microsoft Access Database, Microsoft Excel Worksheet, Azure OLEDB Provider, ODBC. Luồng dữ liệu trong đó bao gồm các nguồn và điểm đến và giải nén và tải dữ liệu, các biến đổi mà sửa đổi và mở rộng dữ liệu, và các đường dẫn nguồn liên kết, chuyển đổi các điểm đến, kiểm soát dòng chảy. Trong đó có nhiệm vụ và container mà thực hiện khi gói chạy. Ta có thể tổ chức công việc trong trình tự và trong vòng. Xử lý sự kiện, đó là công việc mà chạy để đáp ứng sự kiện lớn lên bởi một gói nhiệm vụ hoặc container. Creating a Package tạo ra một gói cài đặt. Package giống như một ứng dụng trong WinForm Application. SSIS sẽ chạy
các nhiệm vụ từ file package này. Khi tạo ra một solution bằng BIDS Business Intelligence Development Studio, sinh ra một package giống như là một project mặc định trong WinForm application có đuôi là DTSX package 1.dtsx. Một package sẽ gồm control flow gồm các tag và container, precedent constraint, data flow. Working with Connection Management làm việc quản lý với các kết nối. SSIS sử dụng quản lý kết nối để tích hợp các nguồn dữ liệu khác nhau thành các gói. SSIS bao gồm một loạt các nhà quản lý kết nối khác nhau cho phép ta di chuyển dữ liệu xung quanh từ nơi này đến nơi khác. Đây là bảng liệt kê các quản lý kết nối có sẵn. Building data flow, dữ liệu xây dựng các dòng. Tab điều khiển luồng của các nhà thiết kế chọn gói là nơi ta nói những gì SSIS gói sẽ làm. Ta tạo ra dòng điều khiển bằng cách kéo và thả các mục từ hộp công cụ lên trên bề mặt, và sau đó kéo và thả các kết nối giữa các đối tượng. Các đối tượng có thể thả ở đây chia thành 4 nhóm khác nhau. Nhóm thứ nhất, nhiệm vụ là những điều mà SSIS có thể làm, chẳng hạn như thực hiện các câu lệnh SQL hoặc đối tượng chuyển giao từ một SQL server khác. Đây là bảng nhiệm vụ kiểm soát dòng chảy của SSIS. Nhiệm vụ kế hoạch bảo trì là một nhóm đặc biệt của nhiệm vụ, có thể xử lý công việc như kiểm tra tính toàn vẹn cơ sở dữ liệu và xây dựng lại các chỉ số. Đây là bảng SSIS bảo trì nhiệm vụ kế hoạch. Các dữ liệu lưu lượng đặc nhiệm là một nhiệm vụ mục đích chung của ILT, trích xuất, chuyển đổi và tải. Hoạt động trên dữ liệu có một tab thiết kế riêng biệt cho việc xây dựng các chi tiết của một dữ liệu lưu lượng đặc nhiệm. Container là đối tượng có thể tổ chức một nhóm các nhiệm vụ. Bảng SSIS Container. Creating Event Handler, tạo handler tổ chức sự kiện. Xử lý một sự kiện được xác định trên sự kiện handler tab của các nhà thiết kế chọn gói. Khi tạo ra một xử lý sự kiện này bằng cách xây dựng toàn bộ một gói SSIS trung học và có thể truy cập đầy đủ các luồng dữ liệu, dòng điều khiển và xử lý sự kiện để đối phó với sự kiện ban đầu. Xử lý sự kiện này sẽ được gọi khi các dữ liệu lưu lượng nhiệm kết thúc thực hiện và sẽ chèn một hàng mới vào bảng theo dõi khi nó được gọi. Lưu trữ gói SSIS trong các cửa hàng chọn gói hoặc cơ sở dữ liệu MSDB làm cho nó dễ dàng hơn để truy cập và quản lý chúng từ các công cụ hành chính và các dòng lệnh của SQL Server mà không cần phải có bất kỳ kiến thức về cách bố trí vật lý của ổ đĩa cứng của máy chủ. Saving and Running Package, lưu và chạy gói. Lưu trữ các gói cài đặt đến địa điểm khác. Để lưu trữ một gói phần mềm cơ sở dữ liệu MSDB hoặc các mẩu lưu trữ, có thể chạy các gói thức từ một trong hai hồ sơ dự thầu hoặc SQL Server Management Studio. Khi đang phát triển một gói, nó thuận tiện để chạy nó trực tiếp từ hồ sơ dự thầu. Khi gói đã được triển khai đến một máy chủ sản xuất và lưu vào cơ sở dữ liệu MSDB hoặc các cửa hàng chọn gói, có thể ta muốn chạy nó từ SQL Server Management Studio. Các tính năng của SSIS. ETL, Extract, Transform, Loading Data, kết hợp chuẩn hóa, phân chia và phân tích dữ liệu, chuyển hóa các kiểu dữ liệu khác nhau, ví dụ chuyển từ Excel sang SQL Server, thực hiện bảo trì dữ liệu và các nhiệm vụ về database như backup, review index, chuyển các đối tượng SQL Server, hỗ trợ workflow, thực hiện analysis service và các truy vấn về data mining, dùng như là một data source cho các báo cáo của reporting service, thực hiện
FTP có thể tạo thành các phần theo ý của lập trình viên. Sử dụng các script text để viết các mã lệnh bằng C# trong VSTA. Gửi mail, truy cập web service qua cổng HTTP, xử lý các file như xóa sửa. Kiến trúc của SSIS. SSIS có hai thành phần chính là Data Transformation Runtime Engine màu vàng, Data Flow Engine gồm có Data Source, Transformation, Destination. Kiến trúc của SSIS. Ta có một câu hỏi: tính năng nào sau đây không phải của SSIS? A. Truy cập web service qua cổng HTTP. B. Thực hiện analysis service. C. Chuyển hóa các kiểu dữ liệu khác nhau. D. Định nghĩa dữ liệu. Và đáp án là D. Định nghĩa dữ liệu. Để hiểu hơn về dịch vụ tích hợp SQL Server SSIS, ta cùng nhau đi thực hành. Ở đây ta tạo ra một bảng trên Excel. Sau đó trong phần Microsoft SQL Server Management Studio tạo ra một package. Ở đây là demo 01, vào text, chọn import data, next, Microsoft Excel, chọn đến file mà ta đã tạo. Microsoft Excel 97203. Đây là mặc định. Chọn copy data from one or more table of view. Để mở ra để có thể kiểm tra, chọn edit mapping. Dữ liệu ở Excel đã được đưa vào SQL. Ok. Next. Đây là đích đến. Xem trước. Để xem và kiểm tra, chọn vào database để build một, vào table, đã có ở đây. Đưa được tất cả dữ liệu từ Excel vào trong SQL Server.
Thôi rồi. Trên đây đã làm thành công. Và có kết luận. SSIS là một nền tảng cho việc xây dựng các giải pháp tích hợp dữ liệu và các ứng dụng quy trình làm việc. Nó là một công cụ nhanh chóng và linh hoạt sử dụng để trích xuất, chuyển đổi và truyền tải dữ liệu IoT. Công cụ này cũng có thể được sử dụng để tự động bảo trì cơ sở dữ liệu SQL Server và cập nhật các dữ liệu đa chiều khác.